đầm mắt rồng. 3 giờ sáng, nước rút từ giữa hồ. Không có mưa, không có gió, không ai mở cống. Người trong bản không hỏi tại sao, họ chỉ đóng cửa lại. Tôi vào bản lúc 4 giờ sáng. Gặp Sùng ngồi ngoài thềm. Anh không ngạc nhiên, chỉ nói: Ông cũng thấy nước rút rồi. Anh nhìn thẳng mắt phải tôi trước khi nhìn mặt tôi. Bà già ngồi hiên bên cạnh cũng làm vậy. Bà nói: Đừng bao giờ lấy đá dưới lòng hồ. Ông nội Sùng mất tuần trước. Sùng kéo tấm vải trắng xuống. Hốc mắt giống. Trong mỗi hốc một viên đá xanh ngọc. Tôi chạm vào một viên. Ấm, không phải ấm của thứ vừa được đặt vào. Tôi ra bờ hồ, mở âm nhãn. Phản chiếu của tôi trong nước nhìn về phía giữa hồ, không phải về phía tôi. Qua âm nhãn một người đứng ven bờ, quay lưng ra hồ, không có bóng. Rồi thêm người nữa, tất cả đứng theo vòng cung. Tôi lại gần một người, hốc mắt đen tuyệt đối. Khi tôi bước sang bên đầu, họ xoay theo từng bước, không nhìn bằng mắt. Có gì đó không đúng. Sùng tìm thấy sổ da dê của ông nội. Có một trang bị xé mất. Phía dưới một dòng chữ màu đỏ nâu: đừng xuống hang. Đáy hồ lộ ra lúc 4 giờ sáng. Ở giữa đáy một vết nứt trong đá, rộng vừa người. Sùng chui vào. Bên trong tối và chật. Sùng đặt tay lên vách. Anh nói khẽ: Nó đang thở. Rồi dọi đèn lên trần. Trần hang không phải đá. Hàng trăm nhãn cầu người, không có mí mắt, nhìn xuống. Không phải thịt, không phải xác. Chỉ có mắt còn nhấp nháy, còn nhớ mình là ai. Thuồng luồng không hủy diệt. Nó giữ lại. Sùng không la hét. Anh bắt đầu tìm kiếm. Rồi dừng lại. Một cặp mắt nhìn thẳng vào mặt Sùng, không theo đèn, nhấp nháy chậm hơn tất cả, như đang cố nói điều gì đó. Tôi đứng ở cửa hang, không vào. Mở âm nhãn. Hàng trăm cặp mắt nhìn Sùng. Tất cả. Không ai nhìn về phía cửa hang, trừ một cặp ở góc xa nhất. Màu không đen hoàn toàn, có sắc nâu trầm, quen. Tôi tắt âm nhãn, đứng im. Người đó, tôi đã nói chuyện với họ 3 ngày trước. Ngoài đời thực, còn sống. Nếu người đó vẫn còn sống, thì cặp mắt đang nhìn tôi trong hang là của ai? Thuồng luồng không săn mồi. Nó thu hồi nợ.